Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 147, sau khi Diệp Phàm tẩn cho hai tên họ Kim một trận ra trò, cuối cùng để kết liễu bọn họ, Diệp Phàm liền thi triển ra bát cấm lĩnh vực. Nhất thời, ngay khi lĩnh vực thi triển, Diệp Phàm lập tức biến ảo. Giờ khắc đó, nhìn hắn như một vị ma thần đứng giữa trời cao. Nhìn thấy Diệp Phàm bước vào bát cấm, lão già tiên đài cảnh cũng phải giật mình sợ hãi lắp bắp nói: "Người đã tiến vào bát cấm." Lời hắn vừa dứt, Diệp Phàm bắt đầu ra tay dạy dỗ cái tên tiên đài cảnh đang huênh hoang kia một trận để hắn biết thế nào là lễ độ. Chỉ trong nháy mắt, dùng tốc độ như tia chớp, Diệp Phàm đã liền bay tới rồi tung quyền lên người lão ta, làm lão già kia hét lên trong đau đớn. Chưa dừng lại, khi lão già này muốn chạy trốn, Diệp Phàm đã liền lấy ra vạn vật mộng khí đỉnh của mình, đập thẳng trên người lão. Sau đó, anh ấy phóng tới, một quyền đập bay lão ta xuống mặt đất. Cuối cùng, Diệp Phàm dùng một đòn toàn lực và kết liễu lão ta. Còn cái tên Kim Xích Tiêu, hắn thấy vậy thì lập tức quay đầu bỏ chạy. Đáng tiếc, giờ khắc đó, chỉ thấy Diệp Phàm giương cung nhắm thẳng về phía hắn. Khi mũi tên phóng ra, tên kia hét thảm, thân hình cứ thế ngã xuống. Đến đây, Diệp Phàm mới lạnh lùng quát: "Chẳng phải ngươi muốn lấy mạng ta sao? Hôm nay dừng tại đây, ta cho ngươi đi chầu Diêm Vương." Thế vậy, Kim Xích Tiêu sợ hãi ôm lấy bả vai, vừa bị mũi tên xuyên thủng. Tuy nhiên, ngay lúc này thì lại xuất hiện thêm 3 tên trưởng lão tới cứu Kim Xích Tiêu. Ngay lập tức, 3 vị thái thượng trưởng lão đồng thời ra tay. Một bức sơn hà đồ vạn dặm lập tức ập về phía Diệp Phàm. Thấy thế, Diệp Phàm lập tức bỏ chạy. Trong lúc rút lui, Diệp Phàm liên tục kích hoạt bí quyết chữ giai để tăng gấp 10 lần chiến lực. Thế nhưng thật kỳ lạ, lần này lại không kích hoạt được. Thì ra, nó là do Diệp Phàm sử dụng bát cấm. Ngay lập tức, anh ấy giải trừ trạng thái này rồi tăng tốc thoát đi. Thấy thế, 3 tên trưởng lão lập tức lao theo truy đuổi. Diệp Phàm biết không thể đối đầu trực diện với 3 lão già này, hắn lập tức đổi mục tiêu sang Kim Xích Tiêu, dùng đại hư không thuật, Diệp Phàm đi vào hư không rồi tiếp cận mục tiêu. Bị áp sát bất ngờ, Kim Xích Tiêu hét lớn, cơ thể đột ngột nứt toác để lộ ra hình dáng sinh vật thái cổ. Dưới một quyền của Diệp Phàm, một tiếng nổ vang trời bạo phát, xương cốt Kim Xích Tiêu gãy vụn, hắn mượn lực rút chạy nhưng hai cánh tay đã nát bấy. Diệp Phàm không để đối thủ thoát, hắn hóa thành đạo ánh sáng truy kích, Kim Xích Tiêu liều mạng thiêu đốt căn nguyên để bỏ chạy. Đáng tiếc, Diệp Phàm đã cầm chiến mâu rồi phóng về phía trước xuyên thủng hư không, cuối cùng cắm phập vào lưng Kim Xích Tiêu, kim chặt hắn lên vách núi, mặc cho 3 vị thái thượng trưởng lão giống giận ở đằng xa. Tiếp theo, Diệp Phàm thông dong tiến tới, rút chiến mâu ra và xách ngược Kim Xích Tiêu lên. Đến đây, tên kia mới thều thào nói: "Thả ta đi, ta nguyện trả bất cứ cái giá nào, không dám động tới ngươi nữa, chỉ cần tha cho ta một mạng, làm gì cũng được." Thấy vậy, Diệp Phàm lấy ra 6 mảnh đồng cổ loang lổ, hỏi về thứ chữ viết trên đó. Kim Xích Tiêu khó xử lắc đầu nói: "Ta không biết, thời gian quá lâu, loại chữ này đã sớm bị quên lãng rồi." Nghe vậy, Diệp Phàm nổi giận quát: "Không biết chữ thì để ngươi sống làm gì?" Tuy nhiên, tên kia muốn sống, hắn liền khai rằng đã gửi báu vật về Bắc Nguyên để dùng đại địa thần nhũ tẩy sạch vết bẩn. Đáng tiếc, cái này Diệp Phàm cũng biết, mặc cho sự van xin thảm thiết của Kim Xích Tiêu, Diệp Phàm vung nhẹ chiến mâu, anh ấy liền chấn nát thân xác và linh hồn của Kim Xích Tiêu thành tro bụi, ngay trước mắt 3 vị thái thượng trưởng lão đang lao tới. Sau đó, hắn biến mất ở chân trời, để lại những tiếng gào thét bất lực của những kẻ truy đuổi. Không lâu sau, trong đêm tối Diệp Phàm đã xuất hiện ở tại một ngôi nhà hoang. Nhìn vào đó, Diệp Phàm có cảm giác kỳ lạ. Ngay lập tức, anh ấy dùng Nguyên Thiên Thần Nhãn nhìn thử nơi này một lượt. Tích tắc sau, Diệp Phàm chấn động nhận ra trước mắt mình là từng dấu chân người, đồng thời còn có 2 người đã từng từ đây. Hắn nhận định đây là một vị vương giả hoặc thánh nhân tuyệt đại đã lặng lẽ tan biến vào tự nhiên mà không để lại danh tính hay truyền thừa. Diệp Phàm quyết định ở lại đây để cảm nhận đạo vận, chuẩn bị dùng long tủy để phá quan. Đêm xuống, khi vạn vật im lìm và Diệp Phàm đang ngồi thiền định, một thanh âm vang lên nói: "Ngẫu nhiên tới dưới tàng cây, gối đầu lên đá ngủ, trong núi không ngày tháng, bình yên không biết năm." Đồng thời, giữa bóng tối mịt mù, ngay dưới gốc cổ thụ, một lão đạo sĩ gầy còm bất ngờ hiện ra. Sau đó, lão đạo nhân chậm rãi bước đi, miệng lẩm bẩm về sự biến thiên của nhân gian và tiên đạo. Nhưng ngay khi mây đen tan đi, ánh trăng chiếu rọi trở lại, hình bóng lão đạo sĩ đột ngột bốc hơi không một dấu vết, để lại Diệp Phàm đứng giữa sân với cảm giác da đầu tê dại vì sự kỳ quái cực độ này. Đến đây, Diệp Phàm cảm thấy vô cùng kỳ quái, anh ấy quyết định ở nơi đây thêm một chút để tìm kiếm manh mối. Và liệu rằng anh ấy sẽ đạt được cơ duyên gì sau chuyến đi này? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!